Ăn gà ủ muối, tự ủ muối ha mọi người. Gà nồi á, gà nồi mình ủ muối nha. Ăn với dưa leo, rau sống. Rau mình trồng nhà không nha mọi người. Chấm nước tương xay. Mọi người nha. Mình mua một bịch gà ủ muối để dành mình ủ nhà ăn nha. Tại vì mình gà mới mặn á, ăn thấy còn sợ người ta ủ á. Gà nó không bảo đảm. Mà mọi người nha mọi người. Không mình vàng nha mọi người.
ăn cặp giò chảy chó lẹ. Cặp mặt kê cặp trứng.